đi làm, mẹ con ở nhà nha. Để ba đi kìa con. Chào ba đi. Đi làm đi. Trưa em với con mang cơm vào cho anh nha. Ba làm với con. Nè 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 nè. Bình minh sáng tươi, quê em ruộng lúa bao la đầy đồng. Bà Ngọc ơi. Bà Ngọc ơi. Ngọc đây nè. Tám nè. Ôi chị Tám, chị đi đâu hả? Tám chuẩn bị đi đám cưới. Vậy hả? Thì Diễm hôm nay đẹp quá nha. Trời ơi, ai cũng khen tôi giống Phi Nhung đó bà. Trời ơi, qua tính rủ bà đi đám với tôi nè. Ủa mà có anh Vinh ở nhà không bà? Ơi, chồng của tôi anh đi ra ruộng rồi. Ê, sẵn đây nó nghe tí xíu bà đi đám. Bà bé con Vân bà giữ tí xíu nha. Tôi mang cơm ra cho chồng tôi. Để tôi chảy về liền. Phải chi mà bà nói, bà gửi anh Vinh cho tôi giữ, tôi giữ liền. Còn lần này qua cứ gặp mặt cứ là giao con cho tôi giữ, làm như con của tôi với nó. Thì bà làm mẹ hai luôn cũng được chứ bộ. Ừ, cũng được nha. Qua đây má con. Ê chị Thắm, giữ tí xíu nha. À không em sao, đi đi chồng em là tí xíu em vô nha. Đi nhanh về nghe bà, tôi còn đi đám nữa tới nghe bà. Qua đây với má con, đợi ba về nha. Ờ, để đi nha ba. Nè, đi sớm thì sớm mang anh Vinh về cho tôi đó. Sao em cứ nhìn hoài vậy? Bộ chén cơm đẹp lắm hả? Em ăn đi. Làm gì buồn vậy em? Anh buồn ăn cơm đi em. Sữa nhà cho con mình uống hết rồi. Ủa anh mới mua hôm qua mà. Anh đâu đi làm đâu có để ý. Trong nhà chi tiêu hết rồi anh đâu có để ý gì đâu. Sữa hết, em phải mượn tiền chị Tám. Còn cơm mới được đồ ăn bây giờ. Lúc sáng cũng mượn tiền của chị để đi mà mua nấu nữa. Thôi em ăn đi. Để chiều nay anh về anh ghé nhà ông chủ. Anh mượn lương ông chủ. Mượn trước ảnh và sao. Rồi về anh đưa cho em. Em gửi cho chị Tám lại. Thôi em ăn đi. Giờ này mà chưa về nữa, tôi còn đi đám nó bằng ngọc thiệt tình đó. Tôi mà không về anh Vinh là tôi muốn qua đây giữ con giùm đâu. Đến đi con, đến, đến. Nè. Nói với tôi sao vậy? Trời ơi, nói với chị Tám ơi, chị ở nhà chút xíu anh về hà bây giờ nè chị đó. Tôi còn đi đám thiệt của tôi nữa. Để mấy người phấn son tôi nó trôi hết trơn rồi. Tình á. Cảm ơn chị Điều nha. Cái gì? Bực bội hả? Hai vợ chồng còn ngồi đó. Tình tứ quá ha. Tám ăn cơm với em luôn nè. Thôi không ăn gì trơn á. Đi về. Cảm ơn chị Tám nha. Sáng giờ trông coi đám tiệc người ta mời 9 giờ mà bây giờ 11 giờ bây giờ mới lết cái xác tới nè, thiệt tỉnh trời rất ghê luôn. Tình ở đầu tấm nó bồi hết trơn rồi. Tỉnh. Ôi chị em xin lỗi. Trời ơi, cô chị có sao không vậy? Trời ơi, em xin lỗi chị nha. Con gái con lứa ở quê gì mà con mắt ở đỡ đi đâu gì mà không thấy được. Trời em xin lỗi chị rồi mà chị. Trời xin lỗi gì? Gái gì mà không có mắt nớt à, không có nớt nè. Đừng có thấy tôi hiền rồi làm tới nha. Rồi sao? Gái quê rồi sao? Là sao?
Nhìn trời cái mặt cô lại đi. Cái mặt tôi sao? Nhìn mặt cô hả? Nhìn sao? Nó xấu ơi là xấu hả? Nè, em nói cho mà nghe nè. Cái quê thì sao hả? Chị thử bỏ hết lớp son phấn của chị coi có đẹp bằng em không? Đẹp hả? Cứ nhìn kỹ lại coi, chị buông ra chị cũng đẹp hơn hình thường. Vậy hả? Nè, coi gì mà xấu kỳ, xấu cột hả? Trời ơi, tan gì mà xấu. Chừng nào được cao sang, quyền quý như ta thì hãy nói người ta xấu. Đúng là xấu âm binh, xấu ma chê quỷ hờn, xấu không kiên cử ngày giờ hả? Xấu hả? Cô nói ai? Tao nói nhà người đó. Rồi cô nói sao? Tao nói nhà người xấu không biết là kiên kỷ. Cái gì từ trên xuống dưới á cũng giả không à. Trời ơi, làm sao bà nói làm sao? Nè, chị chờ thử nhìn lại cái bản mặt chị coi. Xấu gì mà xấu kỳ, xấu cục, xấu lột đột da căng, xấu tiêu tan lịch sử, xấu không kiên cử ngày giờ, xấu bơ phờ thành thị hả? Rồi sao? Rồi sao? Chị ơi, chị đánh gớt cái gì kìa? Ủa, cái gì vậy em? Chị đánh gớt cái lương tâm của chị đó. Hả? Gì hả? Ừ. Còn chị đẹp, còn hơn cưng, xấu. Trời ơi, chị nhìn coi, từ trên xuống dưới của chị, cái gì cũng giả. Nè, cái mông cũng giả nữa nè. Hả? Rồi sao? Nè, rồi sao? Chị rồi giả sao? Chắc em không có giả. Nè, nhìn em nhìn kỹ nè nha. Nè, em là sao? Cái gì của em cũng thiệt hết trơn á. Nè, chị coi đi. Cái gì của em cũng nè, thiệt. Chị coi đi. Cái không? À! Bây giờ kiếm chuyện phải không? Biết rồi. Cứu mạng, có ai cứu tôi không? Cứu mạng, cứu tôi với. Cứu cô lên đi con. Gái, gái dính luôn nè. Con, cứu đây nha. Ủa, sao chị bị dưới đó vậy? Cô lỡ chật chân té rồi. Trời ơi, cô, sao tự nhiên mà chị đi mà chị bị té ở đây vậy? Đi ngang đây nè, lỡ rồi chụp hình, rất là lỡ chợt té. Chắc chị là không phải người ở đây phải không? Đúng rồi, chị ở trên Sài Gòn. Em thấy người chị cũng ướt hết rồi. Thôi, chị đi về nhà em đi. Em cho chị thay đồ nhờ nha. Rồi, cảm ơn nha. Đi cơ. Cái nhà gì mà nóng hay sợ vậy đó. Nhà mà nghèo khổ mà tới không có cái quạt gió để mà quạt nè. Cảm ơn nha. Ủa rồi nhà ở đây con với cưng ở đây rồi chồng cưng đâu? Mình đi ngoài ruộng đi. Đi ruộng hả? Rồi đủ ăn đủ sống không? Trời ơi, thấy thương quá, tội nghiệp quá. Nhìn da tay da chân rồi mặt mày cũng sáng sủa đâu, đứng lên cho cô coi coi. Đứng lên coi, làm gì mày bắt cỡ hoài vậy không biết nữa hả? Xây vòng cho cô coi coi. Xây vòng cho cô coi thử là con. Được nè, con này được. Cũng muốn đổi đời ha. Muốn đổi đời đi theo cô. Theo cô về là quy hoàng, đừng lo cho chồng con đâu nữa. Hay sao? Suy nghĩ đi rồi mốt rồi cô qua. Cô dẫn cho con đi nghe không? Thôi tôi về à. Suy nghĩ kỹ đi nha bà.
soạn đồ xong chưa con? Má qua rước con nè. Ngọc à. Trời ơi con gái ơi, soạn đồ xong chưa con? Má ơi đợi con cho con bú xíu đi má. Lẹ đi con, nhanh đi con à, để trễ giờ trễ xe nha con. Lẹ đi con ơi. Lẹ đi, bỏ nó đi rồi mình đi nè. Đi con ơi, nhanh đi, để trễ xe con à. Lẹ đi, lẹ đi, ở đó mà hối tiếc đi đổi đời mà còn đứng đó mà chần chừ nữa con. Nhanh đi con, lấy đồ đi nhanh. Ủa, bộ hôm rồi tắm xong chưa đã hay sao, bây giờ muốn tắm nữa hả? Cái mặt thấy mắt ghét mà gặp hoài hả? Bà buông ra coi, bà không muốn em bà đổi đời hay sao mà bà đổi đời cái ơi. Gì? Rồi con của em đâu Ngọc? Đi. Đi bây về giờ đây đi. Với chị. Đi. Đi về đây với chị. Đi theo chị. Con nhớ con nhỏ. Chị đợi về con nhỏ đi. Đi liền con ơi. Chồng con của nó sẽ giao lại cho mày đó. Đi. Ai đã cùng tôi ngày xưa thề câu hẹn ước? Ai đã cùng tôi ngày xưa thề câu thủy chung? Nàng đần ca đi, đi mãi không về, còn lại nơi đây son sắc giờ cho. Ngày mình đi, gió giông nhiều hơn, tiếng mưa buồn tim nước mặn môi mềm, rồi trăng lạnh lùng, một mình quằn hiu. Ngày mình đi, nhớ em từng đêm xót xa mình nơi lẽ bàng đâu rồi, tiếng chim lạc bay. Tìm bạn xa xa nhớ em vô cùng. Ai buồn sao cầu, ai đau trong lòng, ai không quên bạn, ai sầu tình chung, ai đau lẻ loi, ai gieo nhớ thương, ai thương em rồi. Ai quên diễn phận, ai buồn mình nên ngồi nhớ. Ai đã cùng tôi ngày
xưa thề câu hẹn ước, ai đã cùng tôi ngày xưa thề câu thủy chung. Nàng đần ca đi, đi mãi không về, còn lại nơi đây son sắc giờ cho. Ngày mình đi, gió giông nhiều hơn, tiếng mưa buồn tim nước mặn môi miệng. Tôi trăng lạnh lùng, một mình quằn hiu. Ngày mình đi, nhớ em từng đêm xót xa mình nơi lẽ bàng đâu rồi. Tiếng chim lạc bay, tìm bạn xa xa nhớ em vô cùng. Ai buồn sao còn, ai đau trong lòng, ai không quên bạn, ai sầu tình chung, ai đau lẻ loi, ai gieo nhớ thương, ai thương em rồi, ai quên duyên phận, ai buồn bình an ngồi nhớ ai, ai quên duyên phận, ai buồn mình ơn ngồi nhớ. Má này là đóng vai là bỏ chồng giật chồng luôn không à, chứ vậy thường thôi không có đóng đâu.